Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cái phương pháp để làm cái giống nấm linh chi và các cái giống nấm khác. Nói chung là nó đều có một cái nguyên tắc giống nhau. Khi mà các bạn đã hiểu rõ thì các cái giống nấm nào bạn cũng có thể làm được, nó rất là đơn giản, dễ dàng, để chúng ta chủ động được sản xuất nó thuận tiện. Và đặc biệt là mình sẽ hướng dẫn cho các bạn dùng những cái thiết bị nó rất rẻ tiền, nó hàng ngày của chúng ta đây, để chúng ta có thể sản xuất được những cái giống nấm mà không cần phải mua sắm những cái trang thiết bị đắt tiền cầu kỳ phức tạp như là trong quy trình, trong sách người ta hướng dẫn. Đấy là những cái điều mà rất là quan trọng để cho những cái người nông dân người ta sản xuất ít, sản xuất nhỏ lẻ, người ta không cần phải chi phí lớn. Mình sẽ hướng dẫn rất là chi tiết, rất là tỉ mỉ để cho các bạn hiểu được cái bản chất của nó, thì các bạn sẽ làm rất là dễ dàng. Sau đây mình sẽ giới thiệu cho các bạn một số những cái thứ để mà chúng ta có thể tiến hành để làm được. Trước tiên là chúng ta cần những cái củ khoai tây như thế này, bán đầy ngoài chợ. Thứ hai nữa là đường có thể đường ăn hoặc là đường gluco. Ba nữa là thạch. Cái gói thạch agar này mình đang dùng là cái thạch agar Long Hải nhé. Đây này các bạn nhìn này, có một cái ưu điểm là nó chỉ có thạch không thôi, nó không có đường. Nếu mà các bạn muốn dùng những cái loại thạch mà nó có đường ấy thì là mình sẽ rất là khó khăn trong cái việc pha thêm cái lượng đường vào trong cái môi trường để chúng ta làm. Nếu mà lượng đường nhiều quá thì nó sẽ ức chế sự phát triển của sợi nấm, mà chúng ta pha thêm vào thì nó rất là khó khăn. Cho nên các bạn mua cái loại thạch nào mà nó không có đường thì chúng ta rất dễ dàng. Thứ tư nữa là những cái ống nghiệm này. Nếu mà các bạn thích dùng ống nghiệm thì các bạn dùng, nếu không thì các bạn có thể dùng bất cứ những cái gì. Ví dụ cái hũ nhựa này, cái hũ nhựa này nó bán 5.000 hay là 2.000 gì đấy một hũ ấy, rất là nhiều. Đấy, các bạn đục một cái lỗ ở trên cái nắp này để tí nữa chúng ta lút cái nút bông vào đây để cho nó trao đổi oxy. Hoặc là chúng ta có thể lấy những cái chai thủy tinh nhỏ như thế này, mà cái loại mà chúng ta có thể hấp được mà nó không bị vỡ ấy. Bất kỳ cái dụng cụ nào chúng ta dùng một trong ba những cái dụng cụ này, rất là đơn giản thôi. Thứ tư nữa là cái bông y tế. Cái bông này là chúng ta mua ở hiệu thuốc ấy. Đây, rẻ bèo. Thứ bốn nữa là các bạn mua ở hiệu thuốc một cái con dao mổ nhá. Một cái con dao mổ ở hiệu thuốc như thế này, nó gồm có cái chuôi này 20.000 này. Cái lưỡi của nó này cũng rất là rẻ, tầm có 1 đến 2.000 một chiếc thôi. Đấy, các bạn lấy cái con dao các bạn gắn vào cái chuôi này để chúng ta làm cho nó dễ dàng. Tại vì nó sắc cho nên là chúng ta phân lập cái mô của cái nấm linh chi nó cứng ấy, nó sẽ dễ dàng hơn. Là các bạn có thể dùng cái con dao dọc giấy cũng được, thế nhưng mà nó sẽ khó khăn hơn. Rẻ mà, cái này ra vật tư y tế đầy mà. Rồi, tất cả những cái dụng cụ đấy là chúng ta chuẩn bị là ok. Chúng ta lên mua một cái nữa. Cái này nó có 250.000 thôi, là cái cân điện tử rất là nhỏ, nó định lượng được từ 0,01 gram để chúng ta có thể là đong đếm các cái loại vật tư ít như là đường hay là các cái loại muối khoáng. Nó rất là rẻ mà, mua trên mạng này. Bây giờ như thế này nhá, cái môi trường để chúng ta phân lập cái tất cả cái loại nấm nó đều giống nhau. Thứ nhất là khoai 2 lạng trên 1 lít nước. Thứ hai nữa là thạch agar 20 gram trên 1 lít nước. Thứ ba nữa là đường 20 gram trên 1 lít nước. Đó, ba cái thứ đó chúng ta đầu tiên nếu mà chúng ta làm 1 lít nước, chúng ta lấy 2 lạng khoai. Ok này. Đấy, 1 lạng 7, 2 lạng 9, không sao cả. Khoai chúng ta rửa sạch. Chúng ta có thể là cạo vỏ hay không thì tùy, lười thôi.
cuộn chặt, thái nhỏ nó ra. Rồi bắt đầu chúng ta cho vào cái xoong để chúng ta đun lấy, chiết lấy cái nước của cái củ khoai này nhá. Không có cái xoong nào thôi, cho vào cái siêu để đun, chiết lấy nước bình thường chả làm sao hết. Chúng ta đun cái khoai này trong vòng khoảng 15 đến 20 phút thì chúng ta sẽ chiết được hết cái dưỡng chất của nó ra. Chúng ta bỏ cái bã lọc lấy mỗi phần nước thôi. Sau khi mà chúng ta đã chiết được khoảng 15 đến 20 phút rồi, chúng ta sẽ gạn bỏ cái bã đi, chúng ta lấy cái nước. Đấy nhá, chúng ta lấy đúng 1 lít nước để chúng ta sẽ dễ dàng pha chế các cái thạch với đường vào đây. Thạch agar này chúng ta sẽ cần 20 g. 20 g thạch pha vào với dịch nước khoai tây. Cộng với 20 g đường. Đường ăn cũng được, đường gluco cũng được, không sao hết. Các bạn lưu ý một điều là cái thạch này nếu mà các bạn cho nhiều quá thì nó sẽ đặc quá, mà các bạn cho loãng quá thì nó sẽ bị lỏng quá, thì chúng ta rất là khó khăn trong cái việc mà để nuôi được cái sợi nấm của nó. Cái đường này chúng ta phải lấy chuẩn 20 g, bởi vì chúng ta cho nhiều đường quá thì nó sẽ ức chế cái sợi nấm nó phát triển. Đấy cho nên lý do vì sao là phải dùng cái thạch không có đường thì chúng ta rất là dễ định vị lẫn nhau. Ok, các bạn lưu ý là lên pha bằng cái nước nóng một chút thì cái thạch nó mới đều. Nếu mà nước nguội ấy, chúng ta sẽ thấy một cái hiện tượng là cái thạch nó sẽ bị lắng xuống dưới, cho nên là những cái dụng cụ mà mình chứa cái dung dịch này lúc đầu thì loãng, sau phải đặc. Đấy, các bạn lưu ý dùng cái nước nóng. Đây, tất cả những cái dụng cụ này chúng ta đều phải làm sạch sẽ trước khi chúng ta làm để khô ráo nhá. Kể cả cái này cũng thế, chúng ta có thể dùng một trong 3 cái thứ như này, bất kỳ ống nghiệm thì thôi những cái này, mà chúng ta không có ống nghiệm chúng ta dùng những cái hũ nhựa như này, không có hũ nhựa chúng ta dùng những cái nọ thủy tinh mà chúng ta có thể hấp được như này. Đối với cái ống thạch thì chúng ta chỉ đổ khoảng 1/5 cái ống này thôi. Rót cẩn thận không thì nó sẽ bị rớt ra cái thành cái miệng của cái ống này, là vi khuẩn nó sẽ ăn theo vào đây, nó sẽ bị nhiễm khuẩn này. Chúng ta lưu ý là chúng ta có thể dùng một cái phễu rất là nhỏ, hoặc là chúng ta rót rất là cẩn thận, không để cho nó bị rớt lên cái thành này. Mọi người lưu ý là chỉ rót 1/5 của cái ống này thôi, để khi mà chúng ta hấp thanh trùng xong chúng ta để nghiêng nó ra như này thì nó sẽ có được cái bề mặt nó rộng để chúng ta cho cái sợi nấm nó ăn này. Đấy. Đối với cái hũ nhựa này chúng ta cũng chỉ rót một cái lớp mỏng thôi, tại vì sợi nấm nó ăn ở trên bề mặt, cho nên là chúng ta không cần phải dày, không cần phải nhiều. Nó chỉ ăn ở trên bề mặt của cái thạch thôi, nó không ăn xuống bên dưới được. Hoặc là cái chai này cũng như vậy. Đấy, nhìn kỹ, nó chỉ một phần nhỏ này thôi. Pha 1 lít để cho các bạn hình dung là cái lượng tất cả những cái vật tư chúng ta pha chế cho nó dễ dàng. Còn chúng ta dùng nhiều dùng ít thì chúng ta tùy pha cái lượng này ít hay nhiều. Chỗ này là thừa này. Tại vì hôm nay chỉ làm demo cho các bạn xem để các bạn hiểu thôi, còn các bạn làm nhiều ít thì tùy các bạn thôi. Bây giờ đến bước tiếp theo là chúng ta phải dùng cái bông y tế này, loại bông không thấm nước nha. Hiệu thuốc này cuộn nó lại, đút kỹ vào
cái đầu này để cho nó ngăn vi khuẩn. Chúng ta lưu ý là chúng ta đừng cái nút chặt quá, nút vừa phải đủ để oxy nó vẫn lưu thông được và đủ để nó ngăn chặn những cái bụi bẩn và vi khuẩn nó xâm nhập trong quá trình mình nuôi cái sợi. Đây là một loại này. Loại thứ hai, chúng ta dùng cái nắp chúng ta đậy kín, nó sẽ có một cái gờ của nó, chúng ta phải đậy nó đúng kín một cái gờ của nó thì nó cũng ok, nó không có vi khuẩn nào chui đấy. Cũng đục một cái lỗ đút nó lại, bởi vì trong quá trình cái sợi nấm nó phát triển nó sẽ phải có oxy, cho nên là chúng ta phải dùng cái nút bông này để trao đổi oxy. Cũng nút nhẹ nhàng xòe nó ra, ok. Hoặc là cái chai thủy tinh cũng đục một cái lỗ có cái nắp của nó như này, đậy nó lại, nút như vậy. Lưu ý là đừng có nút lỏng quá là vi khuẩn nó xâm nhập được vào, mà nút chặt quá thì oxy nó khó lưu thông. Đấy, ba cái loại này chúng ta đều dùng để làm giống được. Chúng ta có thể dùng một trong ba cái thứ hoặc bất kỳ cái dụng cụ nào nó tương tự như vậy chúng ta có thể làm. Bây giờ thì chúng ta sẽ phải hấp thanh trùng này. Đối với những cái lượng vật liệu nó ít như thế này thì chúng ta mà sử dụng cái nồi mà có áp suất ấy, thì chúng ta hấp ở nhiệt độ 121 độ và 1,1 atmosphere. Vì sao chúng ta lại để 121 độ? Bởi vì nếu mà hấp nhiệt độ lớn quá thì nó sẽ phân hủy những cái vitamin, những cái thứ khác, nó sẽ làm hỏng. Mà chúng ta hấp nhiệt độ thấp ấy, thì chúng ta sẽ phải kéo dài. Nếu mà chúng ta không có cái nồi hấp có áp suất ấy, chúng ta có thể hấp bằng bất kỳ cái dụng cụ nào như là cái xoong, cái thùng phi hay cái nồi nấu cơm hay nồi ăn, nhưng thời gian nó phải kéo dài hơn. Chúng ta hấp không có áp suất thì phải hấp 2 giờ đồng hồ. Các bạn nhớ hấp 2 giờ đồng hồ. Chúng ta bắt đầu mang đi sẽ hấp bằng bất kỳ cái dụng cụ nào chúng ta có. Xem ở đây tôi có những cái thứ gì nhá. Đây, chúng ta ở đây tôi có khá nhiều những cái dụng cụ để làm việc được, nhưng mà tôi sẽ giới thiệu từng thứ một. Đây là cái nồi hấp có áp suất này. Cái nồi này là cái nồi BK của Liên Xô ngày xưa, rất là bền, nhưng mà cũng giá rất đắt đấy, 25 triệu đấy. Đấy thì chúng ta hấp bằng cái nồi có áp suất này thì nó chỉ mất 40 phút thôi. Chúng ta hấp ở 121 độ thì chỉ mất có 40 phút là nó đảm bảo thanh trùng. Đây là cái tủ nấu cơm công nghiệp, chúng ta cũng có thể dùng để hấp, ok, không có vấn đề gì cả. Đây, chúng ta đặt những cái dụng cụ nó vào cái tủ này, chúng ta hấp trong vòng cũng phải 2 giờ đồng hồ, bởi vì là nó không có áp suất, nó chỉ giống như là mình đun một cái nồi cơm bất kỳ thôi. Đó, các bạn lưu ý, không phải cái gì cũng hấp 2 giờ đồng hồ. Ví dụ cái lọ này các bạn mà đựng một cái vật liệu gì đấy nó đầy đến đây thì chúng ta phải hấp 3, 4, 5, 6, 7, thậm chí là 12 giờ đồng hồ nó mới đảm bảo là nó thanh trùng. Hoặc là chúng ta có thể dùng một cái nồi cơm chúng ta đun bếp củi, hoặc là nồi cơm đun bếp điện như thế này, không có làm sao hết. Tôi đã nói là dùng bất kỳ cái gì chúng ta có để chúng ta sản xuất. Chúng ta đun liên tục như thế, tính từ lúc sôi là 2 giờ đồng hồ thì nó mới khử được hết cái vi khuẩn. Nếu không, các bạn mà đun không đủ thời gian, vi khuẩn nó chưa chết hết thì 3 hôm sau nó sẽ bị nhiễm khuẩn, nó sẽ làm hỏng hết. Chúng ta lưu ý là chúng ta sẽ phải kê cái đồ hấp của chúng ta lên trên để cho nó khỏi bị sụp cái nước vào. Tức là mình làm một cái sàn như đây, tôi lấy 3 cái chén đặt lên này. Đấy, tất cả cái dụng cụ của chúng ta nó sẽ không chạm xuống nước này, thì chúng ta chỉ sử dụng cái hơi nước nóng thôi. Đó, đặt lại.
Mọi người lưu ý là khi mà chúng ta đổ thêm cái nước vào thì chúng ta phải đợi một lúc nó sôi lại, thì chúng ta sẽ phải hấp kéo dài thời gian thêm nhé, để trừ đi cái khoảng thời gian từ lúc chúng ta chế cái nước thêm vào đến lúc nó sôi. Đấy, sau khi mà chúng ta đã hấp đủ cái thời gian rồi thì chúng ta sẽ lấy ra. Đây là một cái tủ vô trùng chúng ta bắt buộc phải có để chúng ta phân lập giống nấm. Nếu mà không có cái này thì chúng ta sẽ làm nó sẽ bị nhiễm khuẩn vào cái môi trường hết. Thế nhưng mà cái tủ này cũng khá đắt tiền, mua mới nó vào 20 đến 25 triệu. Lúc nào xong cái này tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn làm một cái tủ vô trùng như thế này, rất đơn giản và rất là rẻ tiền. Chúng ta cho cái môi trường vào đây để cho nó nguội. Đó. Riêng cái ống nghiệm thạch này chúng ta phải để nghiêng nó, để cho cái thạch nó gần đến miệng này thì nó sẽ có cái diện tích nó nhiều hơn, để chúng ta khi mà phân lập cái mô nấm ở đây nó có cái diện tích ăn sợi nó rộng hơn, tức là nó sẽ được nhiều hơn. Cái này người ta gọi là thạch nghiêng. Còn ở trong những cái chai này thì để như này. Đó, chúng ta để nguội trong vòng từ sáng đến chiều là nó sẽ đông đặc cái thạch này lại, là đảm ấm. Mà chúng ta định phân lập để làm giống ấy, các bạn lưu ý là không nên dùng cái già quá mà cũng không nên dùng cái lon quá. Những cái già là nó đã xám xịt hết và nó dày lên thành hai lớp rồi, còn những cái lon là những cái viền này nó vẫn còn màu trắng thì như thế nào nó cũng là non quá. Chúng ta dùng cái loại bánh tẻ như thế này để làm giống thì cái giống nó sẽ khỏe này. Thì chúng ta dùng cồn ethanol mới là cồn sát trùng nhá, còn cái cồn methanol là cái cồn nó giống y xì như này luôn, chai như này, 90 độ như này, nhưng mà nó chỉ dùng để đốt đèn cồn thôi, nó không có cái tính sát khuẩn nhá. Cho nên các bạn nhớ phải dùng cái cồn ethanol 70 độ. Cồn sát khuẩn chuẩn nhất là cồn 70 độ nhá. Còn mình mua cái loại 90 độ là mình phải pha ra, hoặc là mình sẽ chỉ dùng để vào một số việc khác. Ví dụ như mình dùng cái này, cái cồn 90 độ này chẳng hạn, mình để thấm để lau cái bề mặt của những cái mẫu này, cái mẫu phân lập, để nó dễ bay hơi, nó dễ khô hơn, nó không bị ướt. Đấy, nhưng mà đây là mình dùng cồn 70 độ cũng được, mình thấm vào cái bông, mình lau sạch cái bề mặt của cái mẫu vật của mình đi. Các bạn nhớ là lau chứ không xịt thẳng vào đây, bởi vì nếu mà bạn xịt thẳng vào đây thì nó sẽ làm ướt cái nấm này, nó sẽ làm hỏng, nó sẽ thấm vào cái mô này và nó sẽ làm cho cái giống của chúng ta nó bị chết. Đấy, các bạn nhớ là dùng thấm vừa phải thôi, đừng thấm nhiều quá, nó để khô đi. Đó, xong là chúng ta sẽ để mẫu vật vào đây này, để tất cả đồ thiết bị từ dao mổ, đèn cồn. Chúng ta phải có cái đèn cồn này thì đơn giản thôi, mua 5-10 nghìn một chiếc. Trước khi mình phân lập mình sẽ phải chiếu xạ tất cả cái buồng đốt và cái buồng làm việc và cái dụng cụ này. Tức là chúng ta bật cái đèn UV lên trong vòng 25 đến 30 phút nhé các bạn. Nhớ là đừng có đứng ở đây với cái đèn UV này, là nó sẽ làm ảnh hưởng đến cái da của mình, cho nên chúng ta phải đi ra chỗ khác. Đó, cái đèn này là cái đèn UVA, mua rẻ không mà 40 nghìn một chiếc. Nhớ là đèn UVA nhá, các bạn đừng có mua đèn UVB, UVC, bước sóng của nó dài thì cái độ khử trùng của nó sẽ ít hơn. Chiếu xạ được 30 phút rồi
thì chúng ta sẽ bật cái quạt gió lên để cho nó thổi cái khí ấy ra một lúc. Sau đó thì chúng ta đốt cái đèn cồn lên. Cái đèn cồn này rất là quan trọng nha các bạn. Thứ nhất là nó sẽ hạn chế được cái nhiễm, bởi vì chúng ta sẽ làm ở bên ngoài cái ngọn lửa này. Thứ hai nữa là chúng ta dùng để khử trùng cái dụng cụ. Đây, chúng ta đốt cái lưỡi dao này. Đốt bao giờ thấy nó nóng đỏ đỏ lên thì là ok. Thì chúng ta để gác nó lên một cái chỗ cao này, không được để chạm cái lưỡi này vào bất kỳ một cái gì khác. Sau đó chúng ta khử trùng sạch cái hai bàn tay từ khuỷu tay xuống. Đây là các bạn dùng cồn 70 độ nhá. Đó. Cẩn thận không chạm vào lửa là nguy hiểm. Sau đó các bạn lấy cái mẫu lớn của chúng ta, các bạn xé ra. Đấy. Bạn nhớ là khi mà bạn đã dùng cái lưỡi dao này ấy, các bạn rạch vào cái lớp vỏ bên ngoài này thì nó vẫn chưa được sạch đâu, cho nên chúng ta sau đó chúng ta lại phải đốt khử trùng lại một lượt nữa y như cũ. Đốt khử trùng làm sao cho nó đỏ lên. Nhớ các bạn nhớ là đây là tôi đang kéo cái cửa lên cao để cho các bạn nhìn, còn khi mà các bạn làm ấy các bạn phải kéo cái cửa thấp xuống và bật cái quạt gió để nó đẩy cái không khí ở đây ra, tức là nó dùng cái không khí sạch nó đẩy ra thì nó không bị nhiễm cái vi khuẩn và cái nấm dại nó vào trong cái buồng này. Nhưng mà tại vì đây là tôi đang làm cho các bạn xem nên là tôi sẽ phải đưa ra chỗ gần cửa này, chứ còn chúng ta sẽ phải làm sâu ở trong này này. Đó, sau đó thì các bạn dùng cái lưỡi dao sắc này, các bạn lấy một cái lớp mô mỏng ở phía bên trên cái chỗ chúng ta vừa xé ra ấy. Đấy, sắt theo cái hình vuông, hình tròn, hình dài thì tùy các bạn thôi. Nhớ là lấy cái chỗ nào mà nó ở bên dưới cái lớp vỏ xé thì nó sạch. Và đừng có lấy sâu quá trong bên dưới, nó có những cái lỗ này là gọi là lỗ để phát bào tử thì nó cũng lại có cái nhiễm. Các bạn để ý nó có hai lớp này, một cái lớp đen sẫm bên dưới nó là những cái lỗ, hệ lỗ để nó phát bào tử ra, còn bên trên nó là một cái lớp khác, nó là cái lớp thịt. Đây chúng ta chỉ lấy cái lớp mỏng này thôi. Đấy, đây các bạn nhìn đây, nó chỉ là một cái lớp rất mỏng và chúng ta chỉ cần lấy nhỏ như thế này thôi, nhỏ bằng cái đầu đũa thôi. Không biết là có nhìn rõ không? Đấy, chúng ta lấy, chúng ta thả nó vào bên trên cái lớp thạch này nào. Đó, đây nó nằm ở trên lớp thạch này. Các bạn cứ thấy chỗ nào nó dày thì chúng ta lấy, rất dễ dàng, các bạn thấy không? Đây,
Trong cái ống nghiệm này chúng ta một bên chúng ta để như này, thả nó vào đó, xong rồi chúng ta lại đút lại. Sau đó thì chúng ta sẽ ươm nó trong nhiệt độ 25 độ đến từ 22 đến 25 độ, 27 độ trong vòng 7 đến 10 ngày là nó sẽ ăn sợi kín cái môi trường này. Nó ăn kín cái bề mặt của cái môi trường này. Đó. Đây. Đấy. Đó. Đậy kín lại. Vậy là ok. Chúng ta đợi 7 đến 10 ngày là nó sẽ ăn kín cái sợi ấm vào trong cái môi trường đó. Chúng ta làm giống nhiều hay ít thì chỉ cần 1 đến 2 cái ống này thành công, khoảng 2 cái ống này hoặc 2 cái nọ này thành công là chúng ta có thể làm ra hàng nghìn hàng vạn cái túi giống nấm. Chúng ta rất là đơn giản. Tí nữa tôi sẽ lại hướng dẫn cho các bạn bước thứ hai. Chúng ta phải lấy giấy báo hay lấy cái gì cuốn nó lại, đừng để cho ánh sáng nó chiếu vào nha. Tức là ươm trong điều kiện không có ánh sáng, các bạn lưu ý đừng có để ánh sáng nó chiếu vào, nó sẽ làm hỏng. Sau khi chúng ta ươm cái này tầm 7-10 ngày thì nó sẽ ăn kín dần trong vòng tùy nhiệt độ, nó nóng quá thì nó sẽ ăn chậm, lạnh quá nó ăn chậm, thì trong vòng từ 10 ngày là nó sẽ ăn kín cái này. Đấy, nó ăn kín cái ống này. Thì lúc đấy chúng ta sẽ lại lấy đây gọi là ống giống gốc. Chúng ta từ giống gốc này chúng ta mới nhân ra cái dột cấp 2. Thế thì từ cái ống giống gốc như thế này mình sẽ hướng dẫn các bạn tiếp tục nhân ra cái giống cấp 2 để chúng ta nó sẽ được nhiều hơn. Mời các bạn đón xem phần 2, mình sẽ hướng dẫn các bạn truyền cái giống nấm cấp 1 để được cái giống nấm sản xuất theo ý muốn. Xin cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi.